Hello, chào bác nhá. Trên tay em đây lại là một cây cô đốt này, hai cây cô đốt nhá. Cây này thì em không biết của hãng gì nhưng mà nó cũng giống như cây cô đốt luôn. Đấy, thì anh em gửi từ Cao Bằng về nhá. Thì mình đã bữa qua là mình ngồi mình đã chế cho anh em hết rồi. Đấy, chế motor hết rồi. Đấy. Đấy nhá. Thì là đây là mình chỉ có chế và nâng cấp những cái viên pin lên thôi. Đấy, thì mình đã test thử rồi. Thế là mình làm cái video này giới thiệu anh em nhé. Anh em có những cái cây cũ nào thì cần phải sửa chữa thay thế thì anh em cứ liên hệ với Mỹ Luyến Bắc Giang nhé. Chưa tốt lắm. Cực là khỏe luôn anh em ạ, cắt siêu bén luôn. Vì là cái tốc độ của nó chạy cực kỳ, mình cho nó tốc độ vòng tua nó là 7.000 mà, nên là anh em đưa vào đây này chạy cực kỳ ngon luôn. Thì trong hành lang dưới nhà bác chỗ đấy nó mở rộng thế nhỉ. Đấy. Lát bọn nó lát sắp xong hết rồi nhỉ. Đã đâu qua mới đổ bê tông. Nó đổ bê tông có dày không, chiều dày không, có dày không? 10 phân. 10 phân, ok, 10 phân. 10 phân xong bắt đầu mới lại lát tiếp cái đấy lên. Thế cái lần cốt bê tông 10 phân đấy sau này nó là vẫn là mãi mãi ở vĩnh viễn rồi nhỉ. Cốt thì nó chỉ sửa chữa cậy cái gạch lên xong rồi lát lại xong vỡ rồi nó sửa chữa. Thì ông hoạt tấn nó thấy cái kiểu nhiều ông ấy đổ cái chỗ nó dày thì nó cào cắt đi không rồi.
tự nhiên đó cục này cục thì thừa nó mọc đây càng to. Càng cạy nó càng sưng lên đấy. Cạo Đấy. Chào tất cả các bác nhé. Bác nào mà chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh giúp em. Đấy. Bác nào sửa chữa thì liên hệ với em nhé.